cuốc này có bè 03 nha các bạn. Múc đất lên bờ bao rất đẹp luôn ha các bạn. Thẳng băng không? Gần không? Cây múc cây dừa luôn rồi. Ồ, giờ dừa trồng ở đây rồi. Đất này đất thạch không à các bạn, đất này hồi đó trồng gãy à, giờ múc lên vuông luôn rồi. Tới rồi.